Xin chào bác sĩ Trường Sinh, xin chào quý vị khán thính giả của đài Little Sài Gòn TV. Hôm nay chúng tôi xin trở lại chương trình của sức khỏe và đời sống với những cái tiết mục rất là thông thường. Hôm nay bác sĩ Trường Sinh đã lựa cái đề tài là về người già, cái bệnh nó gọi là bệnh Alzheimer. Xin chào bác sĩ Trường Sinh. Xin chào bác sĩ Xuân Tô và xin chào quý vị khán thính giả. Cái bệnh Alzheimer là cái tên đặc biệt của nó, nhưng mà nói chung quy lại là cái bệnh lú lẫn của người lớn tuổi. Không nhất thiết phải là 70-80 tuổi trở lên mới bị lú lẫn, mà ngay cả chính tôi chưa tới 50 mà đã quên nhiều lắm rồi đó quý vị ơi. Cho nên vì lý do đó mà ngày hôm nay, theo những sự để ý những ngày mà lúc khám bệnh, chúng tôi để ý càng lớn tuổi thì là những cái não bộ, cái trí tuệ của mình nó sẽ biến thoái đi và nó không còn gọi là bén nhọn và sáng suốt như thời còn trẻ nữa. Cho nên ngày hôm nay tôi cùng với bác sĩ Lý Đức Xuân Tô sẽ hướng dẫn cho quý vị biết rằng là những cái gì cần phải làm. Dĩ nhiên là không phải để chữa cái bệnh đó, nhưng mà ít nhất cũng đình trệ lại và làm sao tránh cho nó đừng có ảnh hưởng quá mức về cái lối suy nghĩ và cái sức khỏe tổng quát của mình. Như vậy, như bác sĩ Trường Sinh nói là cái bệnh lú lẫn này chỉ có là ở cái người lớn thôi, chứ còn con nít đâu có, phải không? Hình như người trẻ con thì là không biết, bác sĩ Xuân Tô là bác sĩ nhi khoa, không biết bác sĩ Xuân Tô có thấy hay không. Nhiều khi có thể nó giả bộ, nó quên, nó lú lẫn thì nó khỏi trốn làm bài để nộp cho cô giáo, chứ còn thật sự là trẻ làm sao mà có thể lú lẫn được. Đúng rồi, thành ra đó cái bệnh lú lẫn đây đó là cho người lớn thôi, còn những cái nít nhỏ mà nó hay quên bài, lâu lâu nó quên đi học thì nó quên áo, quên tập vở, cái đó là những cái bệnh khác. Cái bệnh nó giống như hồi đó bác sĩ Xuân Tô mình có bàn đó là cái bệnh như là ADHD, cái bệnh mà nó hay quên, nó hay quên. Còn cái này đó hoàn toàn đây là bệnh của người lớn. Thì cũng như người ta biết cái bệnh lú lẫn chắc chắn là khi giống như bác sĩ Trường Sinh nói là nó biến hóa của những cái tế bào mà não bộ, những tế bào khác khi thí dụ như là mình bị gãy xương thì những cái tế bào xương nó mọc lại để nó làm cho cái xương nó lành. Nhưng mà khi mà cái tế bào não thường khi mà nó bị biến hóa hay nó thoái hóa rồi nó không có mọc lại. Chính vì vậy đó, càng ngày với người già nó cái ốc mình nó sẽ cái não nó sẽ nhỏ lại và nó mất những cái tế bào, và lúc đó mình sẽ bị nó lú lẫn. Thì có những cái người mà nó lú lẫn bắt đầu từ 60 trở lên là những có thể xảy ra, nhưng mà những người mà dưới cái 60 như bác sĩ Trường Sinh nói cũng có thể xảy ra, nhưng mà không phải ở con nít, có thể từ 35 mà cho đến 60 cũng có thể xảy ra. Cái bệnh Alzheimer là một trong những cái mối lo ngại lớn nhất của y tế của xứ này, là tại vì chúng ta mỗi ngày mỗi sống càng khỏe mạnh hơn, thuốc men không có cho chúng ta chết sớm được, dù có bệnh cũng vẫn còn được sống. Nhưng mà khi càng sống lâu thì là dễ bị đưa đến cái bệnh Alzheimer và bệnh lú lẫn. Người ta tiên đoán rằng là trong tương lai cái mà ngân khoản y tế của xứ này mà chi tiêu cho bệnh Alzheimer rất là cao. Vì lý do đó mà chúng ta phải tìm những cái cách nào làm sao để giúp cho cái trí tuệ của những người lớn tuổi cố gắng làm sao mà cho nó tồn tại được lâu dài hơn. Như vậy thì bác sĩ Xuân Tô có biết là có cách nào mà để nhìn nhận ra rằng là cái quan trọng là cái bệnh nào cũng vậy, nếu chúng ta tìm ra được sớm thì dĩ nhiên là sẽ giúp cho cái bệnh nó đỡ hơn. Biết bằng cách nào? Có những cái chẳng hạn như nếu mà chúng ta nhận xét, nếu quý vị thật sự bây giờ thì là với Việt Nam chúng ta thì là ông bà vẫn còn ở chung với trong nhà với con cháu, cái đó là một cái điều rất là tốt. Tuy nhiên có nhiều người lớn người ta muốn ở riêng, người ta không muốn phiền hà với con cháu thì người ta đi ra ngoài ở một cái chỗ nào riêng biệt rồi tự lo lấy, không có muốn gọi là phiền hà con cháu của mình. Mà nếu ở chung trong nhà tự nhiên sẽ để ý thấy tại sao tự nhiên cái lâu cái ông ba nó chìa khóa xe ba để ở đâu rồi con ha, ba nhớ ba mới để ở đây mà sao tìm hoài tìm không ra. Rồi nhiều khi tự nhiên cái ngày hôm nay ngày thứ mấy vậy ha, hình như là phải chủ nhật không hay là thứ bảy không, cứ lần cứ để ý có quên những cái chuyện như vậy thì nó làm cho chúng ta phải tình nghi rằng là có một cái gì mà tại sao cứ hỏi hoài mà cứ đi tìm rồi quên. Đó là cái quên là cái bắt đầu những dấu hiệu cho biết rằng là cái đã bắt đầu lú lẫn rồi đó. Nhưng mà đó thì ở người Việt Nam mới nói là tại tuổi già mình hay bị lú lẫn, là bắt đầu mình hay quên hay lẫn rồi đó, là mình hay quên. Nhưng mà đó là cái dấu hiệu của cái bệnh Alzheimer. Thì đầu tiên là hay quên, rồi nhiều khi một cái câu hỏi mà cứ lặp đi lặp lại nhiều lần đó,
Rồi có những khi là không còn có cái biết cũng như là không thích diện nữa, không biết mặc quần áo, nó không có biết mặc bữa nay mặc cái gì được, không còn cái hay quên nhiều. Đó là cái mà quan trọng nhất, là hay quên. Có một cái mà nhiều khi phải để ý là nhiều khi tự nhiên chính cha mẹ của mình tình nghi mình, coi chừng đó cái con hai đó mình phải giấu vàng cho kỹ, hột xoàn nhét dưới giường á, chứ không thôi coi chừng nó vô nó lấy ban đêm là làm sao. Tự nhiên con cháu mình nhận vào cái tình nghi là có đứa này lấy tiền của mình, đứa này ăn cắp vàng của mình, đứa này vô nhà băng mình lấy tiền ra. Những cái đó không bao giờ xảy ra, nhưng mà khi mà cha mẹ mà có những cái mối nghi ngờ như vậy, đó là một dấu hiệu cho thấy chắc có lẽ bắt đầu bị Alzheimer rồi đó. Thì cái bệnh Alzheimer đó là những cái dấu hiệu đầu tiên. Còn những càng ngày càng nặng thêm thì những người bị như vậy sẽ có những cái dấu hiệu gì khác không, bác sĩ Trinh Sinh? Nhiều khi họ không có cần để ý tới cái sắc phục nữa. Nhiều khi cũng chả cần đi ra, thì là quần thì là một cái, thì là quần thì ống cao ống thấp, ví dụ như vớ thì là màu xanh màu đỏ. Ngay cả chính cả chúng tôi khi khám bệnh cũng để ý, vợ lấy luôn cái quần lót của ông chồng mặc cho nó khỏe. Đó là những cái dấu hiệu đó không có đúng. Tại sao là đàn bà mặc quần lót của ông chồng? Thì chính vì lý do khi mình nhận xét những cái để ý một chút xíu, thì mình sẽ hỏi những cái câu hỏi đặc biệt để xem coi. Một trong cái mà chúng tôi thường hay thử đó là nhiều khi chẳng hạn như đặt cho bệnh nhân, cho là tôi nhớ bây giờ tôi cho bà 5 món nha, 5 món ha. Thứ nhất chẳng hạn như chiếc xe hơi nè ha, rồi số cái thứ hai là cái bông hồng nè ha, rồi số 3 là chén cơm nè ha, rồi số 4 là đôi đũa, rồi số 5 là dĩa thịt bò. Rồi chút xíu tôi hỏi lại coi bà còn nhớ cái đó hay không. Đó là những cái mà mình thử nghiệm thử xem coi. Rồi cuối cùng 10 phút sau hỏi lại, bệnh nhân mà nói lại đúng như vậy thì rất là giỏi. Còn nếu mà họ nói bậy nói bạ, nói ủa bác sĩ nói gì tôi cũng không biết, bác sĩ nói cái gì, như có cái gì mà tôi cũng không nhớ được. Thì đó là những cái dấu hiệu, tức là ta hay quên. Rồi nếu cái bệnh mà lú lẫn đó mà nếu mà mình không chữa trị thì nó sẽ đưa tới cái gì, bác sĩ Trần Sinh? Chẳng hạn những cái trường hợp mà những bệnh nhân người ta không còn tự chăm sóc người ta được nữa. Những cái trường hợp đó cũng sợ lắm. Chẳng hạn như ở nhà rồi nấu ăn xong cũng để quên cái lò lửa, cháy nhà như không. Nhiều khi nấu rồi quên đi ra ngồi coi tivi vô cái nồi cơm khét nghẹt hết, chiên cá chiên cơm hư hết, là tại vì người ta không biết người ta làm cái gì vừa mới làm xong tức thì. Và những cái đó rất là sợ, đặc biệt là những người nào mà có lái xe hơi nữa, thì nhiều khi không tìm đường về nhà nữa. Ủa hình như ba cũng đi con đường đi hoài mà sao bữa nay dắt đi đâu ra Bonsa bác con ơi. Thì đó là những cái là bắt đầu lấy chìa khóa liền, bán xe liền dùng, chứ nếu không là sẽ có nhiều cái tai nạn xảy ra, là tại vì đó là những dấu hiệu cho thấy không còn có sáng suốt để mà làm những công chuyện hàng ngày nữa. Rồi cái đó khi những người lú lẫn càng ngày cái bệnh Alzheimer đó, khi người ta nhiều khi ta ăn á, ta không biết ta no nữa, ta cứ ăn hoài không biết cái no là cái gì nữa. Đó, mà cũng có nhiều người thì không biết đói nữa, không muốn ăn cả ngày nữa. Thì đó là những cái dấu hiệu nó rất là càng ngày càng nặng hơn. Thì đứng đến một mức nào cũng có thể sẽ bị những cái như là mấy cái trắc trở khác, ví dụ đưa đến những cái bệnh mà người ta không có tỏ ra, người ta mệt hay người ta cũng không nói, và đôi khi đưa đến cái sự chết nữa. Đúng vậy, cho nên vì vậy mà có những cái cách mà nhìn nhận là chỉ có những cái gì mà những chi tiết chúng tôi vừa mới chia sẻ với quý vị thôi, chứ còn nó bây giờ ta xong làm cái thử nghiệm máu để coi má của tôi có bị bệnh lú lẫn không có một cái thử nghiệm máu là đặc biệt. Có những cái chương trình khảo cứu người ta có thể đưa vô trong đó và đi tìm những cái chất đạm đặc biệt ở trong đó, nhưng mà tới giờ phút này cũng chưa có cái gì hoàn toàn 100%. Có một cái chất nó gọi là lipoprotein E, thì có những trung tâm khảo cứu vô trong đó có thể người ta sẽ đi thử đó, người ta xem coi cái chất đó có thiếu hay không, hoặc là có thể những cái thử nghiệm mà chỉ thách đố cái sự gọi là cái giống cái trí nhớ của mình thôi, hỏi tới hỏi lui, hỏi vòng hỏi qua hỏi lại, hỏi tùm lum thứ hết. Mà nếu mà mình làm mà sai nhiều lắm thì cái người mà khảo cứu nó sẽ biết ông ơi bà ơi, chắc có lẽ đã bắt đầu vô cái bệnh lú lẫn đó rồi đó. Rồi khi mà mình bị như vậy đó, thì bác sĩ giống như bác sĩ Trần Sinh nói là mình không có thuốc để chữa, nhưng mà có cái thuốc gì để nó phòng ngừa, hay là có những thuốc gì nó làm cho chậm lại cái sự tiến triển của cái bệnh đó không? Cái cách phòng ngừa mà hữu hiệu nhất là phải sống khỏe, sống mạnh, đặc biệt là chẳng hạn như tập thể dục.
hàng ngày, đó là số 1. Số 2 nữa là ráng ăn rau cải nhiều, những cái gì mà rau cải mà lá mà màu xanh đó, thì người ta để ý rằng là nó giúp cho cái biến thoái của những tế bào não nó xuống chậm hơn. Rồi đừng có ăn mỡ nhiều quá, cholesterol phải cho nó hạ, cho nó bình thường, và phải làm sao kích thích cái đầu óc của mình làm việc. Nếu mà ngồi ngày nào cũng cứ đờ mặt ra vậy là hết bộ phim Đại Hàn này tới bộ phim Đại Hàn kia, Thúy Nga rồi lung tung thứ cả, mà không có làm cái gì cho nó kích thích cái đầu óc của mình, thì cái đó rất là sai. Lấy một cuốn sách ra đọc xem coi, đọc báo coi tình hình chính trị ngày hôm nay đi tới đâu rồi, rồi kinh tế ra làm sao, ở Việt Nam mình có cái gì đang xảy ra, kích thích cho mình để mình phải suy nghĩ. Tại vì chỉ có cái cách đó nó mới làm cho mình làm cho cái trí tuệ của mình nó bén nhọn. Có những người đó bắt đầu từ khoảng tuổi 50 cũng được, người ta chuẩn bị làm người ta sợ bị bệnh lú lẫn, thì đôi khi người ta cũng phải tập một cái cũng như đi học thêm một cái môn gì mà nó dễ dàng cho cái đầu óc mình nó phải hoạt động. Hoặc có những người ta tập như một cái chơi piano, hay là tập đàn, hay tập một cái món instrument nào để cho người ta phải có cái sự suy nghĩ và tập, thì cái thời đó giúp cho nó sự chậm lại nó làm cho kích thích cái tế bào não, cho nên nó chậm lại cái sự bệnh lú lẫn. Có người là thích hội họa, mua đồ về vẽ ở nhà, rồi có người là trồng cây trồng cỏ, có những người đâm ra ngồi viết sách báo, hồi ký hồi xưa của mình. Đó là những cái mà nó giúp cho mình nhớ hồi đó, để coi hồi 35 tuổi mình làm việc ở cái trung tâm đó, nó có cái chuyện gì. Đó là những cách mà để giúp cho mình nhớ lại cái thời hồi xưa. Nhưng mà đặc biệt là những người mà lú lẫn á, bây giờ thì không nhớ, mà hỏi 30 năm trước nhớ hết à. Cái đó là một trong những cái thử nghiệm cho biết rằng là ba nhớ hồi 35 mình ở Hà Nội đó ba, rồi đúng rồi, hồi đó ba chở con đi xe đạp, ba nhớ bữa trước trời mưa té cái đầm, cái đó nhớ. Mà bây giờ hôm qua ba đi đâu rồi? Ba đi đâu rồi con? Ba cũng không biết ba đi đâu nữa. Cái đó là những cái dấu hiệu cho thấy cái gì mà hiện tại quên liền, mà những gì hồi xưa, hồi thời nào nhớ hết. Nhớ hết như vậy. Nhưng mà ở con nít á, thì bây giờ người ta tập rồi, tại vì ta sợ về sau á, lớn lên dễ cái bệnh lú lẫn đó, cho nên từ khi nhỏ đó những bác sĩ nhi khoa đã bắt đầu dặn dò chỉ cho con nít là phải tập cho mấy cháu nó ăn những thức ăn nào mà nó có màu xanh đậm, ví dụ như là spinach, broccoli, mấy cái loại mà nó có lá xanh đậm đó. Từ nhỏ bắt đầu mà ăn như vậy thì có thể đỡ hơn về sau bị. Nhưng mà cái gì phải nhớ đó, khi mà trong gia đình, nhất là khi mà cái người bị lú lẫn mà lúc tuổi trẻ đó, thì bắt đầu từ 35 mà cho đến 50 mà bắt đầu mà lẫn rồi đó, thì cái đó có khi đó là có cái yếu tố di truyền ở trong đó. Khi mà người cha bị thì có thể là nữa về sau con cũng có thể bị. Đúng vì vậy. Cho nên đó là những cái chi tiết nho nhỏ thôi để giúp cho quý vị nhiều khi để ý thử xem coi cha mình tới cái tuổi đó mà tại sao có những cái hành động hoặc là có những cái lối nói lạ lùng như vậy, thì đó là tiêu biểu cho biết là phải cẩn thận. Bây giờ đó bác sĩ Trường Sinh cũng cỡ là 50 đi, bây giờ hỏi thử coi bác sĩ Trường Sinh đó nhớ không. Bác sĩ Xuân Tô sẽ đưa 5 cái món, coi Trường Sinh có nhớ không nha. Rồi 1 phút hỏi lại. Ví dụ như không, khi nãy đã nói rồi mà. Không, bây giờ khi nãy có đưa ra mấy cái món khi nãy. Không, đó. bây giờ bác sĩ Xuân Tô nói trước. Dạ. Là bây giờ đó thì bây giờ nói thứ nhất là cái mũi, cái mắt, cái tai với cái miệng với cái chân. Bác sĩ Trường Sinh bây giờ suy nghĩ là có nhớ không? Cái đó là dễ quá rồi. Cái mắt, cái mũi, cái tai và cái chân, cái đó thì còn chưa được 20 giây đồng hồ. Nhưng mà khi mình thử người ta, mình phải nhắc lại trong vòng 10 phút trước. Thì 10 phút trước tôi có đưa ra tôi có nói với quý vị đó là ráng nhớ cái năm cái điều đó tôi nói ha. Và trong đó nè, có nói về chiếc xe hơi màu xanh nè, có nói về cái lá màu đỏ nè, có nói về cái... Đấy không, bác sĩ Trường Sinh quên mất tiêu rồi. Thấy không? Như vậy là phải cẩn thận. Hồi đó tới giờ bác sĩ Trường Sinh không chịu ăn mấy cái màu xanh đó, chính vì vậy. Thật ra đó quý vị biết có những cái thuốc mà nó làm cho mình nó bớt lại cái sự lú lẫn. Hy vọng quý vị không có lú lẫn giống như tôi vừa mới rồi, 10 phút mà chưa nhắc lại được 5 cái món đó thì là quá tệ. Xin hẹn là quý vị lần sau nhớ, lần sau nhớ đừng có quên không được lú lẫn, còn 1 tuần nữa sẽ quay lại phim này. Xin chào quý vị khán thính giả, xin chúc quý vị một đêm an lành.